Ngày đầu yêu nhau, anh hỏi em câu rằng: tiền tình sao em? Thì em nói em chung tình. Tiền là vô, xin lỗi em không cần. Chỉ cần yêu nhau em chấp nhận đâu. Rồi ngày hôm nào, anh hỏi em câu rằng: tiền tình sao em? Thì em nói em yêu tiền. Tiền là thiên liêng, chung thủy thôi đâu đâu bằng. Đừng giận em nhé. Em yêu tiền nghe. Em ơi, em còn nhớ không ngày mới yêu nhau anh đây đã hỏi. Tiền tình sao em? Thì em nói em chung thủy. Tiền là hư vô, em xin lỗi không cần. Nhưng sao hôm nay em lại quên rồi? Em quên đâu, anh phải nhìn vào thực tế. Chung thủy mà nghèo sẽ không được bền lâu. Người ta giàu có bạc vàng tiền mua, xuống ngựa lên xe thì không ai chê. Ôi nghe những lời anh thật quá chán chê. Còn biết nói gì hơn khi vật nghèo tay trắng. Trắng tay em xin anh đừng giận. Tiền là thiên liêng, chung thủy thôi đâu bằng. Không bao giờ em quên ngày xưa đã nói rằng: tiền là hư vô, em không cần xin lỗi. Nhưng thực tế là không phải vậy đâu. Đừng trách hờn em. Tiền có thể mua được những gì mà em muốn. Thôi em hãy chọn cho mình tương lai tươi sáng. Còn nói thêm làm gì khi tiền thắng tình thua. Tiền thắng tình thua, đời có mấy ai chê tiền. Tiền giết đời tôi, tiền đốt trái tim tôi rồi. Tiền làm anh đau, em ơi em đành lòng sao? Tình nghèo như anh, chung thủy yêu em nhiều. Tình giàu như ai thì chưa chắc yêu chung tình. Nghèo giàu tiền như ai em chấp nhận yêu xa.
giàu tiền như ai, xin lỗi anh không cần, nghèo tiền như anh. Yêu trọn đời không phai. Anh ơi, tiền đã giết đời em, sao em nỡ đành làm anh khổ anh đau, làm tan nát đời nhau khi tình thua tiền thắng. Nói nữa đi anh, những lời anh hờn quá, bao mấy tại em giết hạnh phúc của nhau rồi. Nghèo tiền như anh thì có đâu hạnh phúc, anh không bao giờ qua cách giận hơn em. Cuộc sống cơ bần chơi tấp lều tranh, làm gì có đôi tim vàng như chuyện xưa tích cổ. Sao đâu ai hiểu được lòng người bạc đen. Tiền làm anh khổ anh đau hơn cả, lúc nào vì tiền thắng tình thương.